or not is very important for the management of the symptoms and assessment for the sudden cardiac death in this patient. We have three groups in this patient. The group of patients with the arrest we can find gradient more than 30. And patient with the arrest, the gradient is less than 30, but when we provoke with many maneuvers, increase to more than 30. And the third group is the group of the patient that don't have obstruction. This means that the arrest of with provocation don't obtain gradient more than 30. Việc phát hiện ra tình trạng tắc nghẽn đường ra thất trái là rất quan trọng trong việc kiểm soát triệu chứng cũng như đánh giá tình trạng, đánh giá nguy cơ đột tử của bệnh nhân. Thì dựa trên chênh áp đường ra thất trái tối đa tại một thời điểm thì nhóm bệnh cái tình trạng tắc nghẽn đường ra thất trái sẽ được chia ra làm 3 nhóm. Đó chính là bệnh nhân có chênh áp và đường ra thất trái lớn bằng 30 mm đến lúc nghỉ, thì đây là tình trạng tắc nghẽn liên tục. Một bệnh nhân mà có chênh áp đường thất trái nhỏ hơn 30 mm thủy ngân lúc nghỉ và lớn bằng 30 mm thủy ngân khi có kích thích sinh lý, thì đây là tình trạng tắc nghẽn không liên tục. Và một bệnh nhân có chênh áp dưới 30 mm thủy ngân cả khi nghỉ hay là có kích thích sinh lý, thì đây là được nhóm và xếp vào nhóm là không có tắc nghẽn đường ra thất trái. This is the aortic flow Doppler showing typically imaging in the structure, and this is the time when we measure the gradient in this patient. When the gradient is more than 50%, it means that it's considered hemodynamically important, and at this point the treatment change in this patient. Dưới đây là hình ảnh mặt cắt siêu tim dùng để đánh giá việc tắc nghẽn đường ra thất trái. Thì đây hình bên cạnh đó chính là phổ hình ảnh Doppler của tắc nghẽn đường ra thất trái. Đó chính là một hình ảnh đặc trưng, đó đây là hình ảnh dao găm. Như chúng ta thấy là bệnh nhân này có hình ảnh dao găm, tuy nhiên là mức độ chênh áp này là không cố định, giống như là hình ảnh tắc nghẽn thất trái không cố định. Và chúng ta phải chú ý con số đó là việc chênh áp là trên 50 mm thủy ngân, đó là một ý nghĩa về mặt huyết động, và đây chính là một trong những chỉ số khi mà chúng ta cân nhắc điều trị sau này. All sign for echocardiogram is mode M that show it premature closure of the aortic valve, and this is a specific sign of left obstruction. Đây là hình ảnh M1 của siêu âm tim, thì đây chính là tình trạng đóng van chủ sớm, dẫn đến là tắc nghẽn đường ra thất trái. The jet of mitral regurgitation is directly lateral and posteriorly, and predominant during the middle and late sector. An anterior directed jet suggested an intrinsic abnormality of the mitral valve. The severity of the mitral regurgitation is proportional to the left ventricular obstruction in some patients. Đây là hình ảnh của hở van hai lá trong bệnh lý cơ tim phì đại. Thì mọi người chú ý là dòng hở van hai lá trong bệnh lý cơ tim phì đại đó là dòng hướng về phía ngoài và ra sau, do tình trạng và thường thấy được trong cuối hoặc là giữa hoặc cuối thâm thu. Tình trạng này đó là do cái lá trước của van hai lá bị di lệch về phía nhĩ trái trong kỳ thâm thu. Nếu mà mọi người nhìn thấy dòng hở van hai lá mà lại hướng ra phía trước, thì thì khả năng cái bất thường này là bất thường riêng của van hai lá, chứ không phải là trong bệnh lý cơ tim phì đại. Đây là dòng của hở van đúng không ạ? Dòng này dòng của hở van hai lá và hướng ra bên ngoài và hướng lên phía sau. Thì đây là dòng đặc trưng của bệnh lý cơ tim phì đại. The systolic function, evaluate the systolic function is a very important point in this disease. Usually, radial contractile function is typical normal or increased in the patient with hypertrophic cardiomyopathy. That is a reason for the EF conventional techniques to measure the EF in this patient is no is the best option, because look like the next picture. The next. Thì ngoài ra để đánh giá về chức năng tâm thu của bệnh nhân, thì đây là một thăm dò này lại không ít có ý nghĩa trong việc trong chẩn đoán cũng như tiên lượng bệnh lý cơ tim phì đại, bởi vì là thường những bệnh nhân
cơ tim phì đại thì đo ép bệnh nhân vẫn bình thường. Như ta thấy bệnh nhân này mặc dù là cơ tim rất dày, phì đại vách dưới đường da hẹp, tuy nhiên là ép đo được vẫn là 65%. The first picture you see the left function look normal or increased, but in the same patient we perform the spectrum tracking, we can see the deformation and it means that the function, the left ventricular function, systolic function is involved in this patient. Ở bệnh lý cơ tim phì đại thì đánh giá sức căng trục dọc thành cơ tim dựa trên Doppler, đó là một cái chẩn đoán có ý nghĩa hơn trong bệnh lý cơ tim phì đại này. Và ngay cả khi tình trạng ép giảm thì cái sức căng trục dọc của thành cơ tim khác nhau ở giữa từng vùng của thất trái, có ý nghĩa trong việc chẩn đoán hơn trong bệnh lý cơ tim phì đại thay vì là đo chức năng ép. The other component in this is to in any time in all patients is the diastolic dysfunction, because this is the principal cause of cardiac of heart failure with in this case with EF normal. This include the EE radio, left volume index, pulmonary vein atrial reversal velocity, and speed velocity of mitral of tricuspid regurgitation, but Doppler. In children with hypertrophic cardiomyopathy, this radio in the EE predicts adverse outcome, include death, cardiac arrest, and ventricular tachycardia. Đánh giá rối loạn chức năng tâm trương thì thường gặp hơn trong bệnh lý rối loạn chức năng tâm trương thì thường gặp hơn trong bệnh lý cơ tim phì đại. Và trên siêu âm thì chúng ta có rất nhiều chỉ số để đánh giá cái rối loạn chức năng tâm trương của thất trái, bao gồm đó là chỉ số đầu tâm trương và nhị thu thì trên 14, tốc độ lá sau van hai lá thì dưới 10 cm/giây, tốc độ lá của van hai lá thì dưới 7 cm/giây. Trình bày ở sau như là tốc độ tối đa của dòng hở van ba lá, cũng như là tốc độ của dòng từ tĩnh mạch phổi về nhị trái. The other element is the evaluate the tricuspid regurgitation is all element to make the diagnosis of the diastolic dysfunction. Đây là hình ảnh của dòng hở van ba lá trong đánh giá rối loạn chức năng tâm trương của bệnh nhân, thì tốc độ tối đa dòng hở van ba lá trên 2,8 m/giây thì cm/giây phải được có ý nghĩa. And the left atrium is often enlarged, and the site provides important prognosis information. The cause of a left atrium enlargement is multifactorial, but the most common mechanism is the sum related with the mitral regurgitation and the left ventricular filling pressure in the diastolic dysfunction. Chỉ số thể tích nhị trái cũng chính là một trong những chỉ số để đánh giá rối loạn chức năng tâm trương. Đó chúng ta như ở phần trình bày sinh lý bệnh trước, đó chính là việc nhị trái giãn thì ngoài do hở van hai lá thì còn do là tăng áp lực đổ đầy của thất trái. Thì chỉ số thể tích nhị trái là 34 ml trên mét vuông, thì đây là một chỉ số có ý nghĩa. Usually we have to make the diagnostic differential diagnosis with three pathologies that usually confused with hypertrophic cardiomyopathy. The first patient is the atherosclerotic heart, and in this patient, we don't find history of sudden cardiac death. The hypertrophy regress with the cessation of the exercise, and the echocardiography showed they increased the left ventricular chamber, and we don't find problem with the diastolic function. Chẩn đoán phân biệt của bệnh lý cơ tim phì đại thì có ở đây có 4 chẩn đoán phân biệt. Trong đó chẩn đoán đầu tiên đó là tim của bệnh nhân là vận động viên, thì bệnh nhân thường sẽ là một bệnh nhân vận động viên nam và không có một biểu hiện của triệu chứng tim mạch nào cả. Tiền sử gia đình thì không có bệnh lý cơ tim phì đại hay là đột tử. Tình trạng phì đại cơ tim ở những người này thì sẽ hết khi mà người đấy không
tập luyện thể thao nữa. Về siêu tim thì có là tăng tăng thể tích của trái, đó là đường kính cuối tâm trương thất trái là lớn hơn 5 mm. Phì đại thất trái ở những bệnh nhân này đó là phì đại thất trái đối xứng và có hình ảnh cơ tim nó là đồng nhất. Độ dày thành cơ tim thường không quá 12 mm và hình ảnh đổ đầy của thất trái trong siêu tim là bình thường. This aortic stenosis. Subaortic stenosis is the very rare disease and congenital disease. The diagnosis performed for echo, but the characteristic of the heart murmur in the physical exam is different to the heart murmur in the hypertrophic cardiomyopathy. Chẩn đoán cái việc cần loại trừ tiếp theo đó là hẹp gián đoạn dưới van chủ. Thì những bệnh nhân này thì cũng không có tiền sử gia đình bệnh cơ tim phì đại hay là đột tử. Tiếng thổi tâm thu bệnh nhân thì luôn nghe được ở mọi tư thế. Về siêu tim của những bệnh nhân này thì đặc trưng đó chính là dày thành thất trái đối xứng và đáng về dày thành thất trái đồng nhất và đối xứng ở thành thất trái, như là không có hình dạng sơ hóa gián đoạn và Doppler mô của cơ tim thì là bình thường. In the case of the patient with hypertension, in this case the hypertrophy is concentric, and the patient have family history of hypertension. But usually in the hypertension, the thickness no except for 50 mm. Chẩn đoán thứ ba đó chính là tình trạng phì đại thất trái do tăng huyết áp. Thì những bệnh nhân này thường sẽ có một tiền sử tăng huyết áp lâu dài. Siêu tim của bệnh nhân thì cũng là tình trạng tăng huyết áp, tình trạng phì đại thất trái chung do tăng độ gánh, đó là phì đại đối xứng và đồng nhất của cơ tim. Những bệnh nhân này thì thường chỗ dày nhất của thành thất trái cũng không vượt quá 15 mm. Ngoài ra còn một chẩn đoán khác cần phân biệt đó là rối loạn di truyền do những bệnh lý chuyển hóa sự khẩn nguy cơ. Follow the Cardiac Society of Australia and New Zealand in 2016. They define the diagnostic criteria for three points. Left ventricular hypertrophy is typical asymmetrical in distribution. In the absence of all the cardiac cause of systemic conditions capable of producing the magnitude of hypertrophy. Usually defined for left ventricular wall thickness more than 50 millimeters, but in some group of patients with the considered borderline when the thickness is around 13 or 14, we need to add other information like family history of hypertrophic cardiomyopathy, syncope, or other element to sustain the diagnosis in this patient. And the myocardial biopsy is not needed for the diagnosis, but now they consider in the patient with die suddenly it is important to take the biopsy for many diagnosis and follow the screening the family. Về tiêu chuẩn chẩn đoán bệnh lý cơ tim phì đại thì chúng ta sẽ sử dụng tiêu chuẩn của Hiệp hội Tim mạch Úc và New Zealand năm 2016. Tiêu chuẩn này cũng đồng nhất với tiêu chuẩn của Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ năm 2011, đó chính là phì đại thất trái và thường không đối xứng, không có bệnh tim hoặc lý bệnh lý hệ thống gây nên phì đại cơ tim. Bệnh cơ tim phì đại thường được nhận diện bằng việc là đo độ dày thất trái chỗ dày nhất lớn hơn 15 mm với độ dày là từ 13 đến 14 mm, thì đây được coi là mức trung gian. Ở những bệnh nhân này thì chúng ta phải khai thác rõ tiền sử gia đình của bệnh nhân. Nếu tiền sử gia đình có bệnh lý cơ tim phì đại thì với độ dày là 13/14 chúng ta cũng thể được coi là bệnh lý cơ tim phì đại. Sinh thiết tim thì không cần thiết để chẩn đoán những bệnh nhân này. Tuy nhiên là khi sinh thiết thì có thể có những biểu hiện đặc trưng như là phì đại tế bào cơ tim, rối loạn sắp xếp các sợi cơ tim và sơ hóa ở khoảng kẽ. Usually the patients present asymptomatic. Many patients are asymptomatic, but in this group, the most important thing is to evaluate the risk of sudden cardiac death. It means we need to find signs
in the family and in the history of the patient to orientate the doctor in the risk of pseudocardiac death. In the patient with have risk of pseudocardiac death, we need to consider the implant ECD, and in the group or no high risk of pseudocardiac death, only indication of follow this patient are restriction for the exercise activity. Rất nhiều bệnh nhân bệnh lý cơ tim phì đại thì thường là không có triệu chứng. Ở những bệnh nhân không triệu chứng này thì chúng ta cần tập trung vào các nguy cơ đột tử của bệnh nhân. Thì ở những bệnh nhân có nguy cơ đột tử cao, đó chính là hoan tơ điện tim thấy nhịp nhanh thất không liên tục, hoặc là bệnh nhân đã từng có tiền sử ngừng tim. Thì ở những bệnh nhân này thì điều trị hàng đầu của bệnh nhân đó chính là cấy máy phá rung và không được vận động nặng. Tuy nhiên một số trường hợp mà bệnh nhân có thể cân nhắc cấy máy phá rung dự phòng, đó là ở những bệnh nhân có một hoặc nhiều người thân trực hệ đã từng có đột tử do bệnh lý cơ tim phì đại, hoặc là những bệnh nhân có chỗ dày nhất của thành thất trái là lớn hơn 30 mm, hay là những bệnh nhân có một hoặc nhiều lần ngất gần đây và không giải thích được. Ở những bệnh nhân không có triệu chứng mà có ít nguy cơ đột tử thì điều trị của chúng ta chủ yếu là theo dõi và hạn chế vận động nặng của bệnh nhân. In the group with patient we have symptoms, but no through the disease and preserve systolic function. The first line of treatment is the beta blocker, like atenolol, propranolol, metoprolol. But and when we can use for beta blocker is indication anti-calcium drug like verapamil or lithiazide. And similar the first group. In this group, we need to follow to evaluate the risk of pseudocardiac death. If considered in that case, the implant is a ICD. Ở những bệnh nhân có triệu chứng mà lại không có tắc nghẽn đường ra thất trái và chức năng tâm thu bảo tồn thì điều trị đầu tay đó chính là các thuốc có chức năng giảm co bóp cũng như giảm tim và bệnh nhân hạn chế vận động nặng. Thì đầu tay ở những bệnh nhân này đó chính là nhóm chẹn beta, và các thuốc thường dùng nhất đó là propranolol, metoprolol. Nhóm thứ hai, khi mà thuốc đầu tay không có hiệu quả thì chúng ta có thể dùng thêm verapamil. Các điều trị bổ trợ cho bệnh nhân khi mà điều trị đầu tay đã không ít hiệu quả thì đó chính là cấy máy phá rung, kiểm soát rối loạn nhịp nhĩ, sử dụng chống đông, hay cân nhắc phẫu thuật mổ nắp vành. Tuy nhiên ở nhóm bệnh nhân này thì một trong những điều quan trọng nhất đó chính là đánh giá thường xuyên hàng năm và xem xét đánh giá yếu tố nguy cơ đột tử ở những bệnh nhân này hàng năm. This group is around 5% of the patient included in this group with symptoms and predominant left ventricular obstruction. In this case, the beta blocker is the first line. But in this group, they study propranolol and sotalol have more good result in this patient. When the symptoms we can control, we can add disopyramide 400 milligrams per day. Is the same with the other group. We need to evaluate in any time the risk of pseudocardiac death, and when the symptoms we can control with optimal medical treatment, we need to pass to second line of the treatment that includes myomectomy, alcohol central ablation, dual chamber passing, and restriction for the activity too. Myomectomy, alcohol central ablation, or dual passing depend on the anatomic characteristic of this patient and the experience of the hospital, because it's very important the experience of the hospital in this case. For perform myomectomy or alcohol central ablation, that is a more frequent invasive techniques in this patient. Ở những bệnh nhân có triệu chứng mà có hẹp đường ra thất trái kèm theo chức năng tâm thu bảo tồn thì điều trị đầu tay vẫn là các thuốc giảm co bóp và giảm nhịp tim, đồng thời là bệnh nhân không được vận động nặng. Thì ở nhóm này vẫn ưu tiên đó là dùng các thuốc nhóm chẹn beta. Tuy nhiên ở trong nhóm này thì có hai thuốc đã được nghiên cứu chứng minh là giảm tỷ lệ tử vong cũng như giảm triệu chứng cho bệnh nhân, đó chính là propranolol và sotalol. Khi mà các thuốc nhóm đầu tay không có hiệu quả thì chúng ta có thể chuyển sang nhóm thuốc thứ hai, thì disopyramide cũng là một thuốc đã được chứng minh là hiệu quả hơn thuốc còn lại.
Các điều trị bổ trợ của bệnh nhân thì cũng giống như là ở nhóm không có hẹp đường da thất trái. Và ngoài ra ở những bệnh nhân hẹp đường da thất trái có triệu chứng này thì khi mà các điều trị đầu tay không có hiệu quả thì chúng ta có thể có những phẫu thuật gọi là xâm lấn ở những bệnh nhân này. Thì chỉ định của những phẫu thuật xâm lấn thì đó chính là chênh áp qua đường da thất trái lớn hơn 50 mm thủy ngân ở mức nền, hoặc là khi có kích thích sinh lý như cái ở phần siêu vi trong video đã trình bày, hay là bệnh nhân có những triệu chứng suy tim, có những triệu chứng gây hạn chế vận động hàng ngày nặng, đó là bệnh nhân có triệu chứng ở nhóm NIHA nhóm 3 và 4, hoặc là những bệnh nhân có tình trạng ngất tái diễn liên quan đến tắc nghẽn đường da thất trái. Thì các chỉ định can thiệp xâm lấn ở những bệnh nhân này thì có là cắt bỏ bớt cơ tim, triệt đốt phần vách gây hẹp đường da thất trái bằng cồn, hoặc là tạo nhịp hai bùng thất. Và những bệnh nhân này thì đều là không được vận động mạnh. Trong các chỉ định thuốc bổ trợ của bệnh nhân này thì mọi người chú ý có cái phần chống đông có warfarin. Thì việc chỉ định warfarin những bệnh nhân chống đông mà có triệu chứng mà không có hẹp đường da thất trái này thì chỉ định không dựa vào cái san điểm mà chart VAC mà vẫn hay dùng để chỉ định thuốc chống đông. Bởi vì những bệnh nhân này khi đã có rung nhĩ ở bệnh nhân cơ tim phì đại thì chúng ta đều chỉ chống đông, không dựa trên thang điểm nguy cơ chart VAC. In this group, really very bad prognosis. Consider to the end start of the heart failure, and the clinic is very diverse. The patient go to the heart failure with normal EF, go to the heart failure with systolic the dysfunction, and the treatment is similar with the treatment of the heart failure in the other population. That depend of the mechanism involved in this patient. It include diastolic dysfunction, systolic dysfunction of the left ventricular obstruction of the left ventricular or not. Ở nhóm cuối đó chính là nhóm bệnh nhân có triệu chứng và đã bước sang giai đoạn suy tim giai đoạn cuối, đồng thời kèm theo dõi chức năng tâm thu. Thì nhóm bệnh nhân này tiên lượng rất là xấu, và điều trị của nhóm này giống điều trị chủ yếu đó chính là điều trị suy tim, và giống như các bệnh nhân suy tim khác. Thì những bệnh nhân này thì tất cả các cái thuốc ở đây thì đều là điều trị giảm nhẹ các triệu chứng cho bệnh nhân. Tuy nhiên là không có thuốc nào không với nào gọi là có yếu tố gọi là kéo dài sự sống cho bệnh nhân cả. Và những bệnh nhân này thì điều trị cuối cùng đó chính là set ghép tim bệnh nhân. The complication in this patient is now in the last 10 years we're very worried about the pregnancy, because many women with the diagnosis perform in this condition, and suppose a very high risk for the woman and for the child. Sudden cardiac death, usually we find in the notice athletes very young, sudden death, for these reasons. The infected endocarditis is frequent in the septum and the anterior valve, middle anterior valve. The stroke is frequent. It is frequent, and this made this a special condition to disease, because different with the patient with atrial fibrillation in this group have benefits for anticoagulation. Even chest vascular is normal, or it is 1 or 0 or 1, and the atrial fibrillation is a frequent arrhythmia, but when appear the prognosis is worse, because the predisposed to the patient for the heart failure in the future. Các biến chứng của bệnh lý cơ tim phì đại thì có những biến chứng đó là tình trạng lâm sàng xấu đi khi bệnh nhân mang thai. Bởi vì khi mang thai đó chính là một kích thích sinh lý bản thân của bệnh nhân, khiến cho cái tình trạng tắc nghẽn cũng như suy tim nặng lên. Đột tử cũng là một trong những biến chứng ở bệnh nhân bệnh lý cơ tim phì đại mà chúng ta cần phải cân nhắc trong quá trình đánh giá các yếu tố nguy cơ của bệnh nhân. Viêm đường tĩnh mạch nhiễm khuẩn là một cũng là một biến chứng do là tình trạng các dòng tăng tốc qua van qua phụt ngược, hay là cũng tình trạng dòng của hẹp van chủ dẫn đến là tổn thương các lớp nội mạc của cơ tim, gây ra viêm nội tâm mạc. Đột quỵ và rung nhĩ là hai biến chứng khá thường gặp trong đó, khi mà
bệnh nhân đã có rung nhĩ ở bệnh lý cơ tim phì đại do tình trạng là dày thất do tình trạng giãn thất trái giãn nhĩ trái xảy ra, thì đây là một trong những yếu tố tiên lượng xấu của bệnh nhân. Và ở tất cả những bệnh nhân rung nhĩ ở trên bệnh lý cơ tim phì đại thì chúng ta đều chỉ định chống đông cho bệnh nhân, do là tình trạng rung nhĩ có thể gây nên các huyết khối trong buồng nhĩ trái và có thể dẫn đến là tình trạng tắc mạch ở khi mà các huyết khối đấy bắn đi vị trí khác. About the prevention, the screening of all fifth-degree family members with echo, ECG, and clinical follow is very important. Repeat the screening every 1 or 2 years in adolescent is very important point. And clinical screening every 5 years for family members that older than 18 years. Dự phòng ở nhóm bệnh cơ tim phì đại này thì chính là sàng lọc cho những thành viên trong gia đình của bệnh nhân đã được chẩn đoán bệnh lý cơ tim phì đại bằng, và những thành viên mà bắt buộc phải sàng lọc đó chính là những thành viên gia đình trực hệ bệnh nhân, đó là bố mẹ hay là anh chị em bệnh nhân. Thì sàng lọc sẽ được thực hiện bằng khám lâm sàng, làm điện tim hoặc là siêu âm tim. Thời gian sàng lọc là từ 12 đến 24 tháng cho đến bệnh nhân đến tuổi, cho đến khi những thành viên này đến tuổi vị thành niên. Với những thành phần viên gia đình lớn hơn 18 tuổi thì thời gian sàng lọc đó là mỗi 5 năm một lần. Refrain for high intensity exercise. Serial testing to determine the risk of suicide. Every moment we follow the patient, we need to evaluate the risk of suicide. Anticoagulation for a stroke is the best way to prevent of the stroke in patient with atrial fibrillation. Về dự phòng cho bệnh nhân thì đó chính là tất cả những bệnh nhân đều không được tham gia những hoạt động có cường độ mạnh. Hàng năm đều phải thăm dò định kỳ để xác định yếu tố nguy cơ đột tử cũng như là cân nhắc cấy mạch và dung chuyển nhịp. Và tất cả những bệnh nhân bệnh lý cơ tim phì đại mà đã có rung nhĩ thì đều sử dụng chống đông để dự phòng đột tử. Cần ghi nhớ là một lần nữa là rung nhĩ dùng chống đông, rung nhĩ không dựa trên trang điểm chắp bắt thường quy mà mọi người vẫn hay dùng để cân nhắc sử dụng chống đông. Usually, in relation to the prognosis, the patient carry a benign prognosis. 90% of the patient will be asymptomatic for a long time. Low progressive of symptoms with advanced age when the diagnosis is performed in all patients is frequent. 5% of they will develop symptomatic of flow tract obstruction and refractory to medical therapy. The end stage heart failure carries a poor prognosis, and sometimes the patient need to propose a cardiac replacement. And risk factor for the end stage disease include younger age and diagnosis. More severe symptoms like left ventricular cavity size and family history of end stage disease. Tiên lượng ở bệnh lý cơ tim phì đại thì thường là tiên lượng lành tính. Với thống kê là 90% bệnh nhân thì khi phát hiện bệnh lý cơ tim phì đại một cách ngẫu nhiên thì đều không có triệu chứng. Hầu hết những bệnh nhân trong số đó thì trong theo dõi lâu dài thì đều không xuất hiện triệu chứng nào cả. Các triệu chứng ở những bệnh nhân có triệu chứng sau đó thì thường tiến triển chậm khi mà lớn tuổi. Tuy nhiên có một tỷ lệ là 5% bệnh nhân có hẹp đường ra thất trái thì có triệu chứng là kháng với các điều trị nội khoa. Suy tim giai đoạn cuối xuất hiện với dưới 5% bệnh nhân và tiên lượng những nhóm này rất xấu, và các yếu tố nguy cơ dẫn đến là suy tim giai đoạn cuối bao gồm đó là chẩn đoán bệnh cơ tim phì đại khi bệnh nhân còn trẻ, các triệu chứng lâm sàng của bệnh nhân nặng, bệnh nhân có buồng thất trái giãn, hoặc là đã có ở trong tiền sử gia đình bệnh nhân đã có những bệnh nhân bệnh lý cơ tim phì đại bước vào giai đoạn cuối. About the prognosis, this is seven important points to evaluate the risk factor of suicide. The first is the no sustaining ventricular tachycardia and heart monitor. A normal blood pressure response to exercise defined by a rise in the systolic blood pressure. Usually, when we perform the exercise test, when we increase the intensity of the activity, at the same time increase the blood pressure. When it's not happen, it means that the blood pressure continue decrease or continue by basal is a very high risk in this patient. When we find massive hypertrophy, it means that left ventricular wall thickness over 30 millimeters.
is an important risk. Severe outflow obstruction by echocardiography, more over 50, and family history of sudden cardiac death, personal history of unexplained syncope, and prior cardiac arrest of sustained ventricular tachycardia. This is the 7 element we need to evaluate when in any time when we see this patient. Đây là những yếu tố nguy cơ đột tử ở những bệnh nhân bệnh lý cơ tim phì đại. Đây là những yếu tố mà chúng ta đều phải đánh giá khi mà bệnh nhân được chẩn đoán, cũng như là khi mà bệnh nhân theo dõi định kỳ. Thì các yếu tố nguy cơ đột tử có 7 yếu tố, đó là nhịp nhanh thất không liên tục trên Holter điện tim, đáp ứng huyết áp bất thường khi bệnh nhân gắng sức, đó là huyết áp tăng dưới 20 mm thủy ngân hoặc là không tăng, hoặc là giảm trên 20 mm thủy ngân khi bệnh nhân cố gắng sức. Bệnh nhân có thành thất trái dày trên 30 mm hoặc là hẹp đường ra thất trái lớn hơn 30 đến 50 mm thủy ngân, tiền sử gia đình đã có đột tử, hoặc là tiền sử gia đình hoặc là tiền sử bản thân có ngất mà chưa rõ nguyên nhân, hay là bệnh nhân đã từng có tiền sử ngừng tim, hoặc là trên Holter phát hiện ở nhịp nhanh thất bền bỉ, từ nhịp nhanh thất phát hiện liên tục kéo dài. That is the reason we need to follow this patient at least one time per year. And in any time, we need to evaluate the risk stratification of the time of the diagnosis and periodically. And that is why. Okay. You can continue and I continue. Okay. That is the reason in any time we need to evaluate the dial of the family history of chest pain, palpitation, or loss of conscious, echocardiography, Holter monitoring, ECG, and exercise test to find one of an element of risk of sudden cardiac death. Thì ở những bệnh nhân đã được chẩn đoán bị cơ tim phì đại thì khám lâm sàng hàng năm cũng như phân tầng nguy cơ tại thời điểm chẩn đoán cũng như theo dõi định kỳ là vô cùng quan trọng. Thì trong các theo dõi ở bệnh nhân bệnh cơ tim phì đại thì chúng ta cần phải đánh giá tiền sử gia đình một cách chi tiết, hỏi tiền sử đau ngực, đẩy trong ngực và mất ý thức của bệnh nhân, tiến hành siêu âm tim, làm Holter điện tim, làm điện tim một thời điểm, hoặc là làm test làm sức cho bệnh nhân để đánh giá các cái yếu tố nguy cơ đột tử của bệnh nhân đi dẫn trên bề trên. The patient need to know that he need follow for all his life, and usually he need to be pay attention for if any symptoms appear like chest pain, dyspnea, palpitation, syncope. And he need to know too that he can do exercise tests, except external and competitive athletic. Với những bệnh nhân bệnh cơ tim phì đại, chúng ta cần hướng dẫn bệnh nhân đó là nhớ đi khám định kỳ hàng năm cho đến khám định kỳ theo lịch cho đến hết đời. Đi khám ngay khi có các biểu hiện như đau ngực khi gắng sức, khó thở, hoặc tình trạng đẩy trong ngực, có biểu hiện tiền ngất hoặc rã ngất. Và những bệnh nhân này thì tuyệt đối là không vận động nặng. This is the last picture. In general consideration, we need to insist of the source of etiological diagnosis. Family managed genetic counseling and the family screening are very important for the take care of this patient and the family. Genetics study is in the patient to identify family with this disease. Beta blocker are the mainstream of the treatment of symptomatic obstruction, proof in the research propranolol first time, sotalol, and we can combine with the disopyramide. The invasive treatment is indicated in the patient with have gradient more than 50% and limited symptoms in functional class 3 or 4 or recurrent syncope in relation to the obstruction. In relation to the anticoagulation, we talk about this. This patient have benefits for anticoagulation in any way, in any form of atrial fibrillation. And we need to include the scale of sudden cardiac death. The parameter is the same parameter we talked before. Tổng kết của bài giảng này thì có một số điểm nhấn mạnh trong bài bệnh cơ tim phì đại, đó là khi bệnh nhân được chẩn đoán bệnh cơ tim phì đại, chúng ta cần cố gắng chẩn đoán nguyên nhân cho bệnh nhân,
khám gia đình, tư vấn di truyền và sàng lọc trong gia đình đó chia một trong những căn bản trong chăm sóc những bệnh nhân với lý cơ tim phì đại để ngăn ngừa những nguy cơ khác cho những bệnh nhân trong gia đình, cho những người khác trong gia đình. Xét nghiệm di truyền những bệnh nhân đã đột tử do bệnh lý cơ tim phì đại. Điều trị căn cốt lõi trong điều trị bệnh lý cơ tim phì đại có tắc nghẽn có triệu chứng đó chính là chẹn beta, và hai thuốc đầu tay đó chính là propranolol và sotalol, có thể kết hợp thêm disopyramid khi mà thuốc đầu tay không có hiệu quả. Các điều trị xâm lấn bệnh nhân là những phẫu thuật thì được cân nhắc những bệnh nhân có chênh áp mà qua chênh áp đường ra thất trái trên 50 mm thủy ngân, mức nền khi có ở mức nền hoặc là khi có kích thích. Bệnh nhân có triệu chứng nặng thuộc nhóm NIH 34 hoặc là bệnh nhân có ngất tái diễn do tình trạng tắc nghẽn. Với tất cả, nhắc lại một lần nữa về chỉ định chống đồng những bệnh nhân dung nhĩ thuộc nhóm bệnh lý cơ tim phì đại, thì mọi bệnh nhân bệnh lý cơ tim phì đại có dung nhĩ thì đều được chỉ định chống đông, không sử dụng thang điểm chát mắc. Và ở những bệnh nhân bệnh lý cơ tim phì đại thì hàng năm chúng ta phải đánh giá nguy cơ đột tử của bệnh nhân sử dụng thang điểm HCM Risk SCD. Để tìm thang điểm này trên mạng sẽ có. Thank you very much. Cảm ơn các bạn đã lắng We nghe. try to explain